chờ mình chút để sao đang khô dao nên phải kéo ấy. Một thùng rất là to. Dán kỹ quá. Bạn nhìn thấy con mèo, nó là Mimi, Sumi, nhưng mình cứ quen mồm gọi là Mimi. Đây, dán nhiều lớp đây rồi. Là quà cho em đi đấy. Mimi, Mimi, đi ơi, quà con này. Mimi, Mimi, quà này. Đây, Mimi có quà nhé. Thấy không? Đây. Wow, to kinh khủng. Đây, ruột của nó đấy. Để chút để xem còn gì ngoài không. Hết rồi, bỏ thùng ra lại. Đây, đây là để các bạn nhìn rõ hơn. Đây là nhà vệ sinh cho mèo. Nhà này đi vệ sinh á. Lắp thế nào ta? Đây nha. Chưa hiểu lắp thế nào. Ồ, cái đầu này ở đây rồi. Để các bạn có chỗ mối ở đây, các bạn nhìn rõ. Đặt lên đây. Nào ta? Còn cái này là cái cửa mình sẽ lắp trước rồi đi ra đi vào. Đúng rồi đấy. Ra mở vào. Ở chỗ đằng sau này là để mình dọn vệ sinh. Wow, nó là túi hút ẩm luôn. Ok, đây nhà vệ sinh cho em Mi à, đây con này để đâu ta?
rõ hơn. Kia là cái nhà vệ sinh cũ ở đây, nhà vệ sinh mới để cạnh các bạn dễ nhìn. Đấy, to hơn hẳn ha. Chờ chút để mình đi lấy em nhá.